tôi ngồi nằm thật thư giãn. Và lắng nghe tiếng nước, tiếng nước sẽ tẩy rửa sạch trong tâm hồn của bạn những suy nghĩ, những lo lắng, những dằn vặt, những nghi ngờ. Xóa bỏ những chương trình cũ đang chạy trong tiềm thức của bạn. Bạn có thể niệm thank you, Sherry, I love you, please forgive me. Tôi yêu bản thân tôi yêu cơ thể của tôi yêu con người tôi. Tôi là một người có rất nhiều khả năng đặc biệt. Tôi luôn đánh thức nguồn sáng tạo trong tôi. Tôi luôn chăm sóc cho cơ thể của tôi. Tôi luôn chăm sóc cho tâm trí và linh hồn của tôi. Tôi kết nối với nguồn năng lượng của vũ trụ. Tôi kết nối với bản thể cao quý trong tôi. Tôi yêu cuộc đời. Tôi yêu con người. Tôi yêu tất cả sinh linh trong vũ trụ này. Tôi luôn luôn đánh thức sức mạnh tự chữa lành trong tôi. Và tôi có thể đem khả năng này ra để giúp đỡ những người xung quanh tôi. Tôi luôn luôn nhận thức được rằng tôi thường xuyên tẩy rửa sạch sẽ những suy nghĩ trong tâm hồn của tôi. Tôi kết nối với nguồn sáng tạo vô tận của tôi. Tôi luôn luôn hoàn thành những công việc, những dự định, dự án mà tôi mong ước. Tôi luôn luôn tự hào về tôi. Tôi luôn luôn tự động viên tôi hoàn thành những công việc mà tôi đã viết ra. Tôi luôn lắng nghe bản thân tôi, cơ thể của tôi, con người của tôi, hơi thở của tôi. Tôi luôn chiến thắng với chính bản thân mình. Tôi thích chạy bộ. Tôi thích đạp xe. Tôi thích tập thể dục. Tất cả những cái vận động này đem đến cho tôi một sức khỏe cường tráng, mạnh mẽ. Tôi được chương trình làm trẻ hóa lại trong từng tế bào của tôi. Giấc ngủ của tôi rất sâu,
trong bợ cơ thể của tôi được tái tạo lại khỏe mạnh trong giấc ngủ của tôi. Tất cả trong cơ thể của tôi là một dòng chảy liên tục, liên tục, liên tục, liên tục. Tôi luôn có thể thư giãn những lúc tôi mong muốn. Tôi yêu thiên nhiên bao la tươi đẹp. Tôi thường xuyên đi chân đất để tiếp nối với mẹ đất. Tôi luôn luôn biết ơn mỗi buổi sáng khi tôi tỉnh dậy lại được tiếp tục làm mới, được sống thêm một ngày nữa và hoàn thành sứ mệnh của tôi trong cuộc đời này. Tôi yêu quê hương đất nước nơi đã ôm ấp che chở cho tôi, nơi tôi đã sinh ra và nơi tôi đang sinh sống. Tôi luôn luôn làm sạch các tế bào trong cơ thể của tôi. Tôi cầu mong cho tất cả mọi người trên trái đất này đều được bình an, hạnh phúc, đầy đủ, trọn vẹn, viên mãn. Năng lượng bình an của tôi luôn luôn lan tỏa đến những người xung quanh tôi. Tôi tất từ bỏ tất cả những gì không cần thiết trong cuộc sống của tôi một cách rất nhanh chóng. Tôi biết nói không với những điều tôi không thích. Tôi biết chấp nhận những điều gì xảy ra. Tôi luôn vượt qua mọi khó khăn, hoàn cảnh, thử thách để tôi bước đi những bước vững chãi hơn. Tôi luôn luôn biết ơn những nghịch cảnh để tôi có được như ngày hôm nay, vững chắc hơn, bình an hơn, hạnh phúc hơn, trọn vẹn hơn, đầy đủ hơn, viên mãn hơn. Tôi luôn kết nối với nguồn, là nguồn sức mạnh vĩ đại bao la. Tôi luôn kết nối với trái tim của tôi và yêu thương chính bản thân tôi. Làm sạch trong cơ thể, trong tâm hồn, trong tâm trí của tôi. Tôi cảm ơn những dòng nước. Cảm ơn các bạn
đã lắng nghe và chia sẻ video của mình cho nhiều người khác cùng nghe. Cảm ơn các bạn đã đặt kênh YouTube của mình. Thank you, sorry, I love you. This is the best thing.